Chào mừng các bạn cùng quay trở lại với kênh Daily Food. Xin chào cô chú và các bạn. Và đây chúng ta sẽ làm món bắp chiên xù. Nguyên liệu chúng ta sẽ gồm có cà rốt, xúc xích, bánh tráng, với cơm nguội, với phô mai, với lại bắp chiên xù. Giờ chúng ta sẽ bắt tay làm món nói nào. Wow. Và giờ đây chúng ta sẽ cắt cà rốt trước, một nguyên liệu không có thể thiếu ở bắp được. Rồi hết đúng rồi đó, đúng rồi ơi. Rồi cắt ra coi gì yếu xìu vậy? Gì chị gà gì? Ừ đúng rồi, cắt nhỏ ra. Nè. Vậy đó với nhỏ. Đúng rồi, vậy đó. Ok. Vậy đó. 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 Đây Và đây là có dĩa xúc xích, cà rốt mình đã cắt xong. Giờ đến giờ cắt xúc xích. Đây. Đây. Chúng ta sẽ cắt xúc xích. Bây giờ cắt xúc xích sao? Cắt sao? Cắt vậy đó. Cắt sao? Cắt ngang. Vậy đúng không? Vậy đúng không? Các bạn phải cắt ngang vậy là các bạn phải cắt cái chính giữa vậy là đó. Nhìn làm theo mình nha. Đúng rồi, vậy đó. Đó, thấy không? Với người ta xúc xích của mình, với người ta không cần dùng cái xúc xích này cũng được. Chúng ta cũng có thể dùng xúc xích bình thường mà trẻ em hay ăn. Đấy. Đó. Nè các bạn, cái xúc xích của chúng mình nè. Rồi sao rồi? Giờ cắt vậy nè. Đúng rồi, cắt vậy á. Không phải, cắt ngang qua, ốm chút. Không, ở đây nè. Đó. Cắt đây đúng không? Không, sai. Bên đây. Đó. Thì ra mình biết cắt cái này rồi, nhưng mà thử trình của Aaron đến đâu thôi. Đây, xúc xích của chúng đây các bạn. Không, cắt gì đó. Không phải. Đó, xúc xích nào. Đó. Bây giờ mình sẽ luộc cà rốt. Các bạn hỏi gặp đây kệ. Nhiều cơm ăn học lắm đó. Chả mỏng nữa. Đúng rồi. Đó. Nhà lấy một tảng nè. Bắt cho nó thôi.
cùng nhau tiến tới cái công đoạn là mình chiên cái cuốn chiên bắp này nha các bạn. Bây giờ mình thưởng thức nha các bạn. Đó. Ngon ngon rồi các bạn. Ngon. Ngon mỏi miệng. Cho phô mai. Nhớ. Ngon mỏi. Bọn mình đã ăn xong rồi các bạn. Bây giờ bọn mình xin các bạn hãy bấm nút like, share và subscribe. Và nhớ luôn bấm luôn cái chuông để nhận được thông báo khi có video mới nhé. Bye. Bye. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong video clip lần sau.